Khi một người phụ nữ làm tổn thương bạn, mọi lời khuyên đều bảo hãy buông bỏ, bước tiếp. Nhưng nếu cô ấy thực sự quan tâm và sự im lặng của cô ấy chỉ là một phép thử, video này sẽ tiết lộ cách dùng sự im lặng để lật ngược thế cờ, lấy lại quyền kiểm soát và bảo vệ lòng tự trọng. Bạn sẽ học cách ngừng chạy theo, làm chủ cảm xúc và trở thành người đàn ông không thể bị thao túng. Hãy bình luận tôi sẽ không chạy theo nữa và sẵn sàng cho một hành trình thay đổi cuộc đời. Phần 1. Cô ấy mong đợi bạn phản ứng. Trong dòng chảy của đời sống, khi lòng tự trọng bị thử thách bởi những mối quan hệ, con người thường dễ rơi vào vòng xoáy của cảm xúc. Một người phụ nữ, khi cô ấy chọn cách lùi lại, tạo khoảng cách hay trở nên lạnh nhạt, không đơn thuần chỉ là hành động ngẫu nhiên. Đó là một phép thử, một lời mời gọi tinh vi để bạn bộc lộ sự yếu đuối của mình. Cô ấy mong đợi bạn phản ứng, chờ đợi khoảnh khắc bạn để lộ sự phụ thuộc vào sự chú ý của cô ấy. Nhưng chính trong sự mong đợi này, bạn có cơ hội để khẳng định sức mạnh nội tại của mình, để chọn cách sống vượt lên trên những trò chơi cảm xúc. Hãy hình dung một kịch bản quen thuộc. Một ngày, những tin nhắn chào buổi sáng từng đều đặn như nhịp thở bỗng dưng ngừng lại. Những kế hoạch chung, vốn là sợi dây kết nối, giờ đây bị thay thế bởi những lời từ chối mơ hồ, những cái cớ bận rộn. Cô ấy không còn chủ động, nhưng vẫn để lại những dấu vết tinh tế. Một lượt xem câu chuyện trên mạng xã hội, một bức ảnh được đăng tải với vẻ ngoài rạng rỡ, như thể muốn nói rằng cuộc sống của cô ấy vẫn tràn đầy sức sống, bất kể sự vắng mặt của bạn. Đây không phải là sự vô tình. Đây là một chiến lược, một cách để kiểm tra xem bạn có dễ dàng bị cuốn vào cơn lốc của sự bất an hay không. Trong tâm trí cô ấy, mỗi lần bạn phản ứng một tin nhắn hỏi han, một lời giải thích không cần thiết, hay thậm chí một câu hỏi đầy lo lắng về việc có chuyện gì không ổn là một chiến thắng. Đó là dấu hiệu rằng cô ấy vẫn nắm giữ quyền kiểm soát, rằng sự hiện diện của bạn vẫn xoay quanh sự công nhận từ cô ấy. Khi bạn vội vã nhắn tin, khi bạn kiểm tra điện thoại mỗi vài phút, hay khi bạn cố gắng phân tích từng lời nói, từng khoảng lặng của cô ấy, bạn vô tình trao đi sức mạnh của mình. Bạn trở thành một người chơi trong ván cờ mà cô ấy đã thiết lập, nơi luật lệ được định sẵn để bạn thua. Hãy dừng lại một khoảnh khắc và suy ngẫm. Tại sao bạn lại để tâm trí mình bị cuốn vào những suy nghĩ rối bời? Tại sao bạn lại cho phép sự vắng mặt của một người khác định đoạt giá trị của bạn? Trong những lúc như thế này, điều nguy hiểm nhất không phải là hành động của cô ấy, mà là cách bạn phản ứng với nó. Phản ứng là sự bộc lộ của sự bất an, là lời thú nhận rằng bạn cần sự chú ý của cô ấy để cảm thấy trọn vẹn. Nhưng sự trọn vẹn thực sự không nằm ở việc được ai đó công nhận. Nó nằm trong khả năng bạn đứng vững, bất kể thế giới xung quanh có thay đổi thế nào. Hầu hết mọi người, khi đối mặt với sự lạnh nhạt, đều rơi vào cái bẫy của sự tuyệt vọng. Họ kiểm tra điện thoại liên tục, như thể một tin nhắn có thể cứu rỗi họ khỏi sự bất an. Họ phân tích từng chi tiết của cuộc trò chuyện cuối cùng, cố gắng tìm ra nơi họ đã sai. Họ sợ hãi rằng nếu không hành động ngay, cơ hội sẽ vụt mất mãi mãi. Vì thế, họ nhắn tin trước, họ gửi đi những dòng chữ đầy lo lắng, họ xin lỗi vì những lỗi lầm không tồn tại. Nhưng mỗi hành động này chỉ củng cố thêm niềm tin của cô ấy rằng bạn không thể sống thiếu sự chú ý của cô ấy. Và điều đó, nghịch lý thay, khiến cô ấy mất đi sự tôn trọng dành cho bạn. Một người phụ nữ chỉ thử thách bạn bằng cách rút lui khi cô ấy chưa hoàn toàn tin tưởng vào giá trị của bạn. Cô ấy muốn biết liệu bạn có phải là người đàn ông cần sự công nhận từ cô ấy để đứng vững, hay là người có thể tự mình tỏa sáng, bất kể cô ấy ở lại hay rời đi. Khi bạn phản ứng, bạn vô tình khẳng định điều cô ấy nghi ngờ, rằng bạn không đủ mạnh mẽ để tự đứng một mình. Và khi đó, cô ấy không chỉ lùi lại, cô ấy chạy xa. Bởi vì không ai, dù là đàn ông hay phụ nữ, bị cuốn hút bởi sự yếu đuối. Họ bị thu hút bởi sức mạnh, bởi sự tự tin, bởi một người không cần bất kỳ ai để cảm thấy đủ đầy. Nhưng điều gì xảy ra khi bạn chọn cách khác? Điều gì xảy ra khi bạn không nhắn tin, không hỏi han, không để lộ dù chỉ một chút dấu hiệu rằng sự vắng mặt của cô ấy làm bạn lung lay? Đó là lúc bạn bắt đầu lật ngược thế cờ. Khi bạn giữ im lặng, khi bạn không để mình bị cuốn vào trò chơi của cô ấy, bạn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ rằng cuộc sống của bạn không xoay quanh cô ấy, rằng giá trị của bạn không phụ thuộc vào sự chú ý của cô ấy. Và chính sự im lặng này sẽ làm cô ấy bắt đầu nghi ngờ. Sự nghi ngờ, như một hạt giống nhỏ bé, sẽ bén rễ trong tâm trí cô ấy. Cô ấy sẽ tự hỏi, tại sao anh ấy không liên lạc? Anh ấy có thực sự cần mình không? Hay anh ấy đã tiến xa hơn? Những câu hỏi này, dù nhỏ bé, sẽ lớn dần thành một cơn bão của sự bất an. Cô ấy có thể đã từng nghĩ rằng mình hiểu rõ bạn, rằng bạn sẽ luôn ở đó, chờ đợi, chạy theo. Nhưng khi bạn không làm điều cô ấy mong đợi, khi bạn không phản ứng, cô ấy buộc phải đối mặt với một thực tế mới,
rằng cô ấy có thể đã đánh giá sai bạn, rằng cô ấy có thể đã đánh mất một người thực sự có giá trị. Sự im lặng của bạn không chỉ là sự vắng mặt của lời nói. Nó là một tuyên ngôn về sức mạnh, về lòng tự trọng, về khả năng bạn kiểm soát tâm trí và cảm xúc của mình. Nó buộc cô ấy phải nhìn lại chính mình, phải tự hỏi liệu cô ấy có thực sự quan trọng như cô ấy từng nghĩ. Và khi sự nghi ngờ đó lớn dần, nó sẽ làm lung lay sự tự tin của cô ấy, khiến cô ấy nhận ra rằng quyền kiểm soát không còn nằm trong tay mình. Hãy nhớ rằng, mục tiêu của bạn không phải là khiến cô ấy quay lại. Mục tiêu thực sự là lấy lại quyền kiểm soát cuộc sống của chính bạn. Khi bạn chọn im lặng, bạn không chỉ từ chối chơi theo luật của cô ấy, mà còn khẳng định rằng bạn không cần sự công nhận từ bất kỳ ai để sống một cuộc đời ý nghĩa. Bạn trở thành một người đàn ông sống theo nguyên tắc của riêng mình, không bị lung lay bởi những trò chơi cảm xúc hay những phép thử từ người khác. Vì vậy, khi cô ấy lùi lại, khi cô ấy trở nên lạnh nhạt, khi cô ấy cố ý để bạn cảm thấy bất an, hãy chọn cách mạnh mẽ nhất, không làm gì cả. Đừng nhắn tin, đừng hỏi han, đừng cố gắng kéo cô ấy trở lại. Thay vào đó, hãy tập trung vào chính bạn, vào những mục tiêu, những giá trị, những điều khiến bạn trở thành chính mình. Sự im lặng của bạn sẽ là lời tuyên ngôn mạnh mẽ nhất, không chỉ với cô ấy, mà với cả thế giới, rằng bạn là một người không thể bị thao túng, một người sống vì chính mình, và chỉ mình mà thôi. Nếu bạn thấy video này thú vị, đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn tiếp theo nhé. Phần 2. Sự im lặng làm phá vỡ quyền kiểm soát của cô ấy. Trong hành trình rèn luyện tâm trí để sống một cuộc đời tự chủ, sự im lặng không chỉ là sự vắng bóng của lời nói, mà còn là vũ khí sắc bén nhất để giành lại quyền kiểm soát. Khi một người phụ nữ cố ý rút lui, tạo khoảng cách hay dùng sự lạnh nhạt để thử thách bạn, cô ấy đang chờ đợi bạn phản ứng, chờ đợi bạn bộc lộ sự phụ thuộc vào sự chú ý của cô ấy. Nhưng khi bạn chọn im lặng, một sự im lặng có chủ đích, bình tĩnh và đầy tự tin, bạn không chỉ từ chối tham gia trò chơi của cô ấy, mà còn khiến cô ấy phải đối mặt với chính sự bất an của mình. Sự im lặng của bạn là một gương mặt không thể đọc được, một bức tường không thể xuyên thủng, và chính điều đó làm lung lay quyền kiểm soát mà cô ấy từng nghĩ mình nắm chắc. Hãy tưởng tượng tâm trí của cô ấy như một mặt hồ phẳng lặng, nơi cô ấy tin rằng mọi hành động của mình đều tạo ra những gợn sóng mà bạn không thể cưỡng lại. Cô ấy chờ đợi bạn nhắn tin, gọi điện, hay thậm chí chỉ là một dấu hiệu nhỏ rằng sự vắng mặt của cô ấy khiến bạn bối rối. Nhưng khi bạn không làm gì cả, khi bạn để mặt hồ ấy đứng yên, không một gợn sóng nào xuất hiện, cô ấy bắt đầu cảm nhận được sự bất thường. Sự im lặng của bạn không chỉ là sự vắng mặt của hành động, mà là một sức mạnh vô hình, khiến cô ấy phải tự hỏi, tại sao anh ấy không phản ứng? Anh ấy có thực sự cần mình không? Chính những câu hỏi này, dù nhỏ bé, sẽ gieo mầm cho sự nghi ngờ, và sự nghi ngờ ấy sẽ làm xáo trộn sự tự tin mà cô ấy từng có. Sự im lặng đáng sợ bởi nó buộc con người phải đối diện với chính mình. Trong thế giới đầy những tiếng ồn, từ những thông báo trên điện thoại đến những bài đăng trên mạng xã hội, con người thường né tránh sự tĩnh lặng vì nó làm lộ ra những khoảng trống trong tâm hồn. Khi bạn chọn im lặng, bạn đẩy cô ấy vào chính không gian ấy, nơi cô ấy không còn được che chở bởi những phản ứng quen thuộc của bạn. Cô ấy có thể cố gắng che giấu sự bất an bằng những hành động bên ngoài, một bức ảnh được đăng tải, một câu chuyện trên mạng xã hội khoe khoang về cuộc sống rực rỡ, hay thậm chí là một hình ảnh bên một người đàn ông khác. Nhưng tất cả chỉ là lớp vỏ bọc. Sâu thẳm bên trong, cô ấy đang chờ đợi, đang tìm kiếm một dấu hiệu rằng bạn vẫn còn bị cuốn vào cô ấy, rằng bạn vẫn còn nằm trong tầm kiểm soát của cô ấy. Khi dấu hiệu ấy không đến, khi bạn không đáp lại, không để lộ bất kỳ cảm xúc nào, sự hoảng loạn bắt đầu len lỏi vào tâm trí cô ấy. Cô ấy kiểm tra điện thoại thường xuyên hơn bạn từng làm, lướt qua những tin nhắn cũ để tìm kiếm manh mối về thời điểm cô ấy mất đi sức ảnh hưởng đối với bạn. Cô ấy tự hỏi liệu bạn đã thực sự tiến xa, liệu bạn đã tìm thấy một cuộc sống không còn xoay quanh cô ấy. Sự bất an này, dù nhỏ bé ban đầu, sẽ lớn dần thành một cơn bão trong tâm trí cô ấy, bởi nó đối lập hoàn toàn với những gì cô ấy từng mong đợi. Cô ấy muốn bạn là người chờ đợi, người lo lắng, người băn khoăn về sự vắng mặt của cô ấy. Nhưng giờ đây, vai trò đã đảo ngược. Cô ấy trở thành người chờ đợi, người lo lắng, người tự hỏi liệu bạn đã thực sự rời xa. Tuy nhiên, đây là lúc bạn phải cẩn trọng. Khi cảm nhận được sự mất kiểm soát, cô ấy có thể sẽ thử thách bạn bằng những hành động tinh vi. Một tin nhắn ngắn ngủi, mơ hồ, như chào, lâu rồi không nói chuyện, anh khỏe không? Sẽ xuất hiện, không phải vì cô ấy thực sự muốn nối lại liên kết, mà vì cô ấy cần xác nhận rằng bạn vẫn còn ở đó, vẫn còn bị ảnh hưởng bởi cô ấy. Đây là phép thử cuối cùng, một cái bẫy được giăng ra để kiểm tra lòng kiên định của bạn. Nhiều người, khi nhìn thấy tin nhắn ấy, sẽ vội vàng đáp lại,
nghĩ rằng đây là dấu hiệu cô ấy đã nhận ra giá trị của họ. Nhưng đó là sai lầm. Một phản hồi nhanh chóng chỉ chứng minh rằng cô ấy vẫn nắm giữ quyền kiểm soát, rằng bạn vẫn sẵn sàng quay lại chỉ với một tín hiệu nhỏ. Và khi cô ấy nhận được điều mình muốn, cô ấy sẽ lại rút lui, để bạn một lần nữa chìm trong sự thất vọng. Sự im lặng của bạn, nếu được duy trì, sẽ là câu trả lời mạnh mẽ nhất. Đừng đáp lại những tin nhắn mơ hồ. Đừng để mình bị lôi kéo bởi những tín hiệu nửa vời. Một người phụ nữ thực sự trân trọng bạn, thực sự hối tiếc vì đã để mất bạn, sẽ không dừng lại ở những hành động nhỏ nhặt. Cô ấy sẽ nỗ lực, sẽ bày tỏ rõ ràng, sẽ cho bạn thấy rằng cô ấy sẵn sàng đấu tranh để giành lại sự hiện diện của bạn trong cuộc đời cô ấy. Nhưng cho đến khi điều đó xảy ra, sự im lặng của bạn phải là tuyệt đối, bởi chính sự im lặng ấy là thứ tạo ra sự nghi ngờ, và sự nghi ngờ là thứ khiến cô ấy phải đối diện với chính mình. Điều kỳ diệu của sự im lặng không chỉ nằm ở tác động của nó đối với cô ấy, mà còn ở cách nó thay đổi bạn. Khi bạn chọn không phản ứng, bạn không chỉ lấy lại quyền kiểm soát từ cô ấy, mà còn xây dựng một phiên bản mạnh mẽ hơn của chính mình. Bạn học cách sống mà không cần sự công nhận từ người khác, cách tìm thấy sự bình yên trong chính tâm hồn mình. Bạn nhận ra rằng giá trị của bạn không nằm ở việc được ai đó chú ý, mà ở cách bạn đối diện với thế giới, ở cách bạn đứng vững trước những thử thách. Và khi bạn đạt đến trạng thái ấy, bạn sẽ thấy rằng sự vắng mặt của cô ấy không còn là nỗi đau, mà là cơ hội để bạn khám phá sức mạnh tiềm ẩn bên trong mình. Sự im lặng, vì thế, không chỉ là một chiến lược, mà là một cách sống. Nó là lời tuyên ngôn rằng bạn không cần bất kỳ ai để cảm thấy trọn vẹn, rằng cuộc sống của bạn là của bạn, và chỉ bạn mới có quyền định đoạt nó. Khi cô ấy nhận ra điều này, khi cô ấy cảm nhận được rằng bạn đã vượt qua sự phụ thuộc vào cô ấy sẽ phải đối mặt với một thực tế khắc nghiệt, rằng cô ấy đã đánh mất một người không chỉ có giá trị, mà còn là người không thể bị thao túng. Và chính sự thật ấy sẽ khiến cô ấy phải suy ngẫm, phải tự hỏi liệu mình đã sai lầm đến mức nào. Phần 3, cô ấy sẽ bắt đầu nghi ngờ bản thân. Trong hành trình rèn giũa tâm trí để sống đời tự chủ, sự im lặng không chỉ là một công cụ để giành lại quyền kiểm soát, mà còn là ngọn gió thổi vào tâm hồn người khác, khuấy động những niềm tin mà họ từng cho là bất biến. Khi bạn chọn không phản ứng trước sự rút lui của một người phụ nữ, khi bạn để sự vắng mặt của mình trở thành một khoảng trống không lời, bạn không chỉ bảo vệ lòng tự trọng, mà còn gieo vào tâm trí cô ấy một hạt giống nhỏ bé nhưng đầy sức mạnh, sự nghi ngờ. Chính sự nghi ngờ này, như một ngọn lửa âm ỉ, sẽ khiến cô ấy phải nhìn lại chính mình, tự hỏi liệu cô ấy đã thực sự hiểu bạn, hay đã để vụt mất một người có giá trị mà cô ấy không bao giờ ngờ tới. Hãy hình dung tâm trí cô ấy như một bức tranh mà cô ấy từng vẽ nên với sự tự tin. Trong bức tranh ấy, bạn là một nhân vật dễ đoán, một người sẽ luôn ở đó, chờ đợi, chạy theo và phản ứng mỗi khi cô ấy lùi lại. Cô ấy tin rằng, dù có kéo dài sự im lặng hay tạo khoảng cách bao lâu, bạn vẫn sẽ là người nhắn tin trước, vẫn sẽ tìm cách kéo cô ấy trở lại. Nhưng khi bạn chọn im lặng, khi bạn không làm điều cô ấy mong đợi, bức tranh ấy bắt đầu rạn nứt. Một câu hỏi nhỏ bé xuất hiện, tại sao anh ấy không liên lạc? Câu hỏi ấy, dù chỉ như một làn gió thoảng qua, sẽ sớm trở thành một cơn bão trong tâm trí cô ấy, khiến cô ấy phải đối diện với một thực tế mới, rằng cô ấy có thể đã đánh giá sai bạn. Sự nghi ngờ bắt đầu từ những điều nhỏ nhặt. Cô ấy lướt qua mạng xã hội của bạn, không phải chỉ một lần, mà liên tục, như thể đang tìm kiếm một dấu hiệu rằng bạn vẫn còn bị ảnh hưởng bởi cô ấy. Cô ấy xem xét từng bức ảnh mới, từng dòng trạng thái, từng thay đổi nhỏ trong cách bạn thể hiện bản thân. Cô ấy tự hỏi liệu bạn có đang sống tốt hơn, liệu bạn có đã tìm thấy niềm vui mà không cần đến cô ấy. Những hành động này không phải là ngẫu nhiên. Chúng là biểu hiện của sự bất an, của một tâm trí đang cố gắng lý giải tại sao bạn không hành động như cô ấy từng dự đoán. Cô ấy có thể không thừa nhận, nhưng sự thật là cô ấy đang bị ám ảnh bởi sự vắng mặt của bạn, bởi sự im lặng mà bạn đã chọn. Sự nghi ngờ ấy không chỉ dừng lại ở những câu hỏi bề mặt, nó len lỏi sâu hơn, chạm vào những niềm tin cốt lõi của cô ấy. Cô ấy bắt đầu tự hỏi, mình có thực sự quan trọng với anh ấy không? Anh ấy có đã tiến xa hơn không? Mình có sai khi nghĩ rằng anh ấy sẽ luôn ở đó? Những câu hỏi này, như những viên đá nhỏ rơi xuống mặt hồ, tạo ra những gợn sóng lan tỏa, làm xáo trộn sự tự tin mà cô ấy từng có. Cô ấy có thể đã từng nghĩ rằng bạn là một người dễ bị thao túng, một người sẽ luôn chạy theo mỗi khi cô ấy lùi lại. Nhưng khi bạn không làm điều đó, khi bạn để cô ấy đối diện với sự im lặng của bạn, cô ấy buộc phải đối mặt với một khả năng đáng sợ, rằng cô ấy đã để mất một người thực sự có giá trị. Sự nghi ngờ này càng trở nên mạnh mẽ hơn khi cô ấy tìm đến những người xung quanh, những người bạn từng cười cợt rằng bạn sẽ luôn quay lại,
rằng bạn chỉ là một người đàn ông không thể cưỡng lại sức hút của cô ấy. Nhưng giờ đây, khi sự im lặng của bạn kéo dài, ngay cả họ cũng bắt đầu băn khoăn. Họ không còn chắc chắn như trước, bởi sự kiên định của bạn đang phá vỡ những giả định mà họ và cô ấy từng tin tưởng. Sự im lặng của bạn không chỉ là một hành động cá nhân, mà là một tuyên ngôn mạnh mẽ, chứng minh rằng bạn không cần sự công nhận của cô ấy để sống một cuộc đời ý nghĩa. Và điều đó, hơn bất kỳ lời nói nào, khiến cô ấy phải suy ngẫm lại mọi thứ. Khi sự nghi ngờ lớn dần, nó không chỉ tồn tại trong tâm trí cô ấy, mà còn tràn ra hành động. Cô ấy có thể bắt đầu thử thách bạn bằng những tín hiệu tinh vi, một lượt thích trên một bức ảnh cũ, một bình luận vu vơ, hay thậm chí một tin nhắn ngắn ngủi, mơ hồ, như hôm nay thấy một thứ làm mình nhớ đến anh. Những hành động này không phải là dấu hiệu của sự hối tiếc thực sự, mà là những mũi tên thăm dò, được bắn ra để kiểm tra xem bạn có còn nằm trong tầm kiểm soát của cô ấy hay không. Cô ấy muốn biết liệu cô ấy vẫn có thể khiến bạn phản ứng, liệu cô ấy vẫn có thể kéo bạn trở lại chỉ bằng một cử chỉ nhỏ. Đây là lúc nguy hiểm nhất, bởi nhiều người sẽ nhầm lẫn những tín hiệu này với sự quan tâm thực sự. Họ thấy một tin nhắn và nghĩ rằng cô ấy đã nhận ra giá trị của họ, rằng đây là cơ hội để nối lại mọi thứ. Nhưng nếu bạn đáp lại, nếu bạn vội vàng phản ứng, bạn sẽ vô tình xác nhận rằng cô ấy vẫn nắm giữ quyền kiểm soát. Cô ấy không quay lại vì muốn xây dựng một mối quan hệ thực sự. Cô ấy chỉ cần biết rằng bạn vẫn còn ở đó, vẫn còn bị ảnh hưởng bởi cô ấy. Và khi cô ấy có được câu trả lời, cô ấy sẽ lại rút lui, để bạn một lần nữa chìm trong sự thất vọng. Sự im lặng của bạn, nếu được duy trì, là câu trả lời mạnh mẽ nhất. Đừng để những tín hiệu nhỏ nhặt làm lung lay quyết tâm của bạn. Một người phụ nữ thực sự hối tiếc vì đã để mất bạn sẽ không dừng lại ở những hành động mơ hồ. Cô ấy sẽ bày tỏ rõ ràng, sẽ nỗ lực để chứng minh rằng cô ấy trân trọng bạn. Nhưng cho đến khi điều đó xảy ra, sự im lặng của bạn phải là tuyệt đối. Chính sự im lặng ấy sẽ khiến cô ấy tiếp tục nghi ngờ, tiếp tục tự hỏi liệu cô ấy đã sai lầm đến mức nào. Và trong quá trình đó, bạn không chỉ bảo vệ lòng tự trọng của mình, mà còn xây dựng một phiên bản mạnh mẽ hơn của chính bạn, một người không cần sự công nhận từ bất kỳ ai để cảm thấy trọn vẹn. Sự nghi ngờ mà bạn gieo vào tâm trí cô ấy không chỉ là một chiến thắng cá nhân, mà là một bước tiến trong hành trình sống đời tự chủ. Nó nhắc nhở bạn rằng giá trị của bạn không nằm ở việc được ai đó chú ý, mà ở cách bạn đối diện với thế giới, ở cách bạn đứng vững trước những thử thách. Khi bạn chọn im lặng, bạn không chỉ khiến cô ấy phải suy ngẫm lại, mà còn khẳng định rằng bạn là một người đàn ông sống theo nguyên tắc của riêng mình, không bị lung lay bởi những trò chơi cảm xúc hay những phép thử từ người khác. Nếu bạn thấy video này hay, hãy đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho mình tạo ra nhiều nội dung chất lượng hơn nữa nhé. Phần 4. Khi cô ấy cố kéo bạn lại. Trong hành trình rèn giũa tâm trí để sống đời tự chủ, sự im lặng không chỉ là một tuyên ngôn về sức mạnh, mà còn là ngọn lửa làm tan chảy những ảo tưởng của người khác. Khi bạn giữ vững sự im lặng trước sự rút lui của một người phụ nữ, khi bạn từ chối tham gia vào trò chơi cảm xúc mà cô ấy giăng ra, bạn không chỉ bảo vệ lòng tự trọng, mà còn đẩy cô ấy vào một trạng thái bất an sâu sắc. Sự vắng mặt của bạn, như một khoảng trống không thể lấp đầy, khiến cô ấy phải đối mặt với thực tế rằng cô ấy có thể đã đánh mất một người có giá trị. Và khi sự nghi ngờ ấy trở nên không thể chịu đựng, cô ấy sẽ cố gắng kéo bạn trở lại, không phải vì sự trân trọng thực sự, mà vì nhu cầu xác nhận rằng cô ấy vẫn còn quyền kiểm soát. Nhưng chính trong khoảnh khắc này, sự kiên định của bạn sẽ quyết định liệu bạn có tiếp tục là chủ nhân của cuộc đời mình hay không. Hãy hình dung tâm trí cô ấy như một con tàu lạc hướng trong cơn bão. Cô ấy từng tin rằng bạn là một bến cảng an toàn, nơi cô ấy có thể trở lại bất cứ khi nào muốn. Cô ấy đã quen với ý nghĩ rằng, dù có lùi xa hay thử thách bạn thế nào, bạn sẽ vẫn ở đó, chờ đợi, phản ứng và tìm cách giữ cô ấy. Nhưng khi sự im lặng của bạn kéo dài, khi bạn không làm điều cô ấy mong đợi, con tàu ấy bắt đầu chao đảo. Sự tự tin của cô ấy, vốn được xây dựng trên giả định rằng bạn sẽ luôn là một lựa chọn sẵn có, giờ đây bị lung lay. Cô ấy cảm nhận được sự vắng mặt của bạn không chỉ như một khoảng cách vật lý, mà như một sự mất mát về quyền lực. Và khi cảm giác ấy trở nên quá nặng nề, cô ấy sẽ hành động để lấy lại những gì cô ấy nghĩ mình đã mất. Hành động đầu tiên của cô ấy thường là những tín hiệu tinh vi, như những viên sỏi ném xuống mặt hồ để kiểm tra độ sâu. Cô ấy có thể xem lại câu chuyện trên mạng xã hội của bạn, thích một bức ảnh cũ, hoặc gửi một tin nhắn ngắn ngủi, mơ hồ, như chào, dạo này anh thế nào? Những hành động này không phải là dấu hiệu của sự hối tiếc hay mong muốn xây dựng lại mối quan hệ. Chúng là những mũi tên thăm dò, được bắn ra để kiểm tra xem bạn có còn bị ảnh hưởng bởi cô ấy hay không. Cô ấy muốn biết liệu sự im lặng của bạn chỉ là tạm thời, hay bạn thực sự đã vượt qua cô ấy.
Cô ấy cần xác nhận rằng bạn vẫn còn nằm trong tầm kiểm soát của cô ấy, rằng cô ấy vẫn có thể kéo bạn trở lại chỉ bằng một cử chỉ nhỏ. Đây là thời điểm nguy hiểm nhất, bởi những tín hiệu này dễ dàng đánh lừa tâm trí của bạn. Khi nhìn thấy một tin nhắn hay một hành động nhỏ từ cô ấy, bạn có thể cảm thấy một tia hy vọng, như thể cô ấy đã nhận ra giá trị của bạn và muốn quay lại. Nhưng hãy cẩn trọng, nếu bạn đáp lại ngay lập tức, nếu bạn để mình bị cuốn vào những tín hiệu nửa vời ấy, bạn sẽ vô tình trao lại quyền kiểm soát cho cô ấy. Một phản hồi nhanh chóng, dù chỉ là một câu trả lời ngắn, là lời khẳng định rằng cô ấy vẫn có sức ảnh hưởng đến bạn, rằng sự im lặng của bạn chỉ là một lớp vỏ dễ vỡ. Và khi cô ấy nhận được câu trả lời mà cô ấy mong đợi, cô ấy sẽ lại rút lui, bởi mục tiêu của cô ấy không phải là quay lại, mà là xác nhận rằng bạn vẫn còn là một lựa chọn sẵn có. Sự im lặng của bạn, nếu được duy trì, là câu trả lời mạnh mẽ nhất. Khi bạn không đáp lại, khi bạn không để mình bị lôi kéo bởi những tín hiệu nhỏ nhặt, bạn đẩy cô ấy vào một trạng thái bất an sâu sắc hơn. Cô ấy sẽ tự hỏi, anh ấy thực sự không quan tâm nữa sao? Mình đã mất anh ấy thật rồi sao? Sự nghi ngờ này, như một ngọn lửa âm ỉ, sẽ khiến cô ấy phải đối mặt với thực tế rằng cô ấy không còn là trung tâm của thế giới của bạn. Và khi cảm giác ấy trở nên quá nặng nề, cô ấy có thể tăng cường nỗ lực để kéo bạn trở lại. Cô ấy có thể gửi một tin nhắn dài hơn, nhắc đến một kỷ niệm chung, hoặc đăng tải một bài viết gián tiếp nhằm kích thích phản ứng từ bạn. Cô ấy thậm chí có thể cố ý xuất hiện với một người khác, hy vọng rằng sự ghen tuông sẽ khiến bạn phá vỡ sự im lặng. Nhưng đây là lúc bạn phải đứng vững. Những hành động này, dù có vẻ chân thành, thường chỉ là cách để cô ấy lấy lại quyền kiểm soát. Cô ấy không muốn thừa nhận rằng mình đã sai, không muốn từ bỏ niềm kiêu hãnh của mình. Thay vào đó, cô ấy sẽ tiếp tục thử thách bạn, tìm cách khiến bạn phản ứng, bởi một phản ứng từ bạn là bằng chứng rằng cô ấy vẫn có sức ảnh hưởng. Nhưng khi bạn tiếp tục im lặng, khi bạn từ chối tham gia vào trò chơi của cô ấy, bạn gửi đi một thông điệp mạnh mẽ rằng bạn không còn là người đàn ông chạy theo sự chú ý của cô ấy, rằng giá trị của bạn không phụ thuộc vào sự công nhận của cô ấy. Sự kiên định này sẽ buộc cô ấy phải đưa ra một quyết định. Nếu cô ấy không thực sự trân trọng bạn, nếu cô ấy chỉ xem bạn như một lựa chọn tạm thời, cô ấy sẽ rút lui hoàn toàn, bởi cô ấy không sẵn sàng đầu tư nỗ lực thực sự để giành lại bạn. Nhưng nếu cô ấy nhận ra rằng mình đã để mất một người có giá trị, nếu cô ấy thực sự hối tiếc, cô ấy sẽ không dừng lại ở những tín hiệu mơ hồ. Cô ấy sẽ bày tỏ rõ ràng, sẽ nỗ lực để chứng minh rằng cô ấy trân trọng bạn. Cô ấy sẽ không chỉ gửi một tin nhắn ngắn, mà sẽ nói thẳng rằng cô ấy đã sai, rằng cô ấy muốn sửa chữa mọi thứ. Và khi điều đó xảy ra, bạn sẽ là người nắm giữ quyền quyết định, không phải cô ấy. Sự im lặng của bạn, vì thế, không chỉ là một chiến lược để đối phó với cô ấy, mà là một cách để khẳng định sức mạnh nội tại của bạn. Nó nhắc nhở bạn rằng bạn không cần sự chú ý của bất kỳ ai để cảm thấy trọn vẹn, rằng cuộc sống của bạn là của bạn, và chỉ bạn mới có quyền định đoạt nó. Khi bạn đứng vững trước những thử thách của cô ấy, bạn không chỉ bảo vệ lòng tự trọng, mà còn xây dựng một phiên bản mạnh mẽ hơn của chính mình, một người đàn ông sống theo nguyên tắc của riêng mình, không bị lung lay bởi những trò chơi cảm xúc hay những phép thử từ người khác. Và khi cô ấy nhận ra điều này, khi cô ấy cảm nhận được rằng bạn đã vượt qua sự phụ thuộc vào cô ấy sẽ phải đối mặt với một thực tế khắc nghiệt, rằng cô ấy đã đánh mất một người không chỉ có giá trị, mà còn là người không thể bị thao túng. Phần 5. Làm chủ sự tách biệt cảm xúc. Trong hành trình sống đời tự chủ, nơi tâm trí được rèn giũa để vượt qua những cơn bão cảm xúc, sự tách biệt cảm xúc là đỉnh cao của sức mạnh. Khi bạn học cách đứng vững mà không cần sự công nhận từ người khác, khi bạn từ chối để những trò chơi cảm xúc chi phối tâm hồn, bạn không chỉ giành lại quyền kiểm soát cuộc sống của mình, mà còn trở thành một người đàn ông sống theo nguyên tắc riêng, bất khả xâm phạm trước những biến động của thế giới. Sự tách biệt cảm xúc không phải là sự lạnh lùng hay vô cảm, mà là khả năng đặt giá trị của bạn vào chính bản thân, thay vì phụ thuộc vào sự chú ý hay sự công nhận của bất kỳ ai. Và khi bạn đạt được trạng thái này, bạn sẽ thấy rằng không chỉ một người phụ nữ, mà cả thế giới sẽ nhìn bạn bằng một ánh mắt khác. Hãy hình dung một người đàn ông đứng giữa cơn giông bão. Mưa gió có thể quật ngã cây cối, sấm sét có thể làm rung chuyển bầu trời, nhưng anh ta vẫn đứng đó, bất động, không bị lay chuyển. Sự tách biệt cảm xúc chính là trạng thái tâm trí ấy. Khi một người phụ nữ rút lui, khi cô ấy dùng sự lạnh nhạt hay những tín hiệu mơ hồ để thử thách bạn, cô ấy mong đợi bạn sẽ bị cuốn vào cơn bão của sự bất an. Cô ấy muốn thấy bạn lo lắng, kiểm tra điện thoại liên tục, hay cố gắng kéo cô ấy trở lại bằng những lời nói đầy tuyệt vọng. Nhưng khi bạn chọn sự tách biệt cảm xúc, bạn đứng ngoài cơn bão ấy. Bạn không chạy theo, không phản ứng, không để tâm trí mình bị cuốn vào những suy nghĩ rối bời.
Thay vào đó, bạn tập trung vào chính mình, vào những mục tiêu, những giá trị và con người mà bạn muốn trở thành. Sự tách biệt cảm xúc bắt đầu từ một quyết định đơn giản nhưng đầy sức mạnh. Bạn không cần sự công nhận của bất kỳ ai để cảm thấy trọn vẹn. Trong thế giới này, hầu hết mọi người sống để tìm kiếm sự xác nhận từ người khác. Họ chờ đợi một tin nhắn, một lời khen hay một dấu hiệu rằng họ được yêu quý, được trân trọng. Nhưng khi bạn từ bỏ nhu cầu ấy, khi bạn nhìn vào chính mình và nhận ra rằng giá trị của bạn không phụ thuộc vào bất kỳ ai ngoài bạn, bạn trở nên tự do. Bạn không còn là người đàn ông ngồi bên điện thoại, chờ đợi một phản hồi. Bạn không còn là người lo lắng khi cô ấy trở nên lạnh nhạt. Bạn không còn là người tự hỏi mình đã làm gì sai. Thay vào đó, bạn là người sống vì chính mình, với một tâm trí bình thản và một trái tim kiên định. Khi bạn đạt được sự tách biệt cảm xúc, bạn không chỉ thay đổi cách bạn đối diện với một người phụ nữ, mà còn thay đổi cách bạn đối diện với cả thế giới. Mọi mối quan hệ, từ tình bạn đến công việc, đều trở nên khác biệt. Khi người khác nhận ra rằng họ không thể khiến bạn lung lay, rằng họ không thể thao túng cảm xúc của bạn, họ bắt đầu nhìn bạn với sự tôn trọng. Họ thấy bạn như một người hiếm có, một người không bị cuốn vào những trò chơi quyền lực hay những nhu cầu tầm thường. Và chính sự khác biệt ấy khiến bạn trở thành một người không thể thay thế, một người mà người khác không muốn đánh mất. Trong bối cảnh của một mối quan hệ, sự tách biệt cảm xúc là điều khiến bạn trở thành người đàn ông mà cô ấy không thể quên. Khi bạn không chạy theo, khi bạn không phản ứng trước những thử thách của cô ấy, bạn trở thành một thử thách đối với cô ấy. Cô ấy có thể đã từng nghĩ rằng bạn là một người dễ đoán, một người sẽ luôn ở đó, chờ đợi sự chú ý của cô ấy. Nhưng khi bạn tách mình khỏi sự phụ thuộc vào cô ấy, bạn phá vỡ ảo tưởng ấy. Bạn trở thành người đàn ông mà cô ấy không thể kiểm soát, người đàn ông mà cô ấy bắt đầu so sánh với mọi người khác trong cuộc đời mình. Và khi cô ấy nhận ra rằng bạn không cần cô ấy để cảm thấy trọn vẹn, cô ấy sẽ bắt đầu tự hỏi liệu mình đã để mất một người thực sự có giá trị. Nhưng điều quan trọng nhất của sự tách biệt cảm xúc không phải là tác động của nó đối với cô ấy, mà là cách nó thay đổi bạn. Khi bạn học cách sống mà không cần sự công nhận từ người khác, bạn khám phá một nguồn sức mạnh nội tại mà bạn không bao giờ biết mình sở hữu. Bạn nhận ra rằng hạnh phúc của bạn không nằm ở việc được ai đó yêu thương, mà ở cách bạn yêu thương chính mình. Bạn nhận ra rằng giá trị của bạn không được định đoạt bởi những tin nhắn, những lời nói hay những hành động của người khác, mà bởi cách bạn đối diện với cuộc sống, bởi những lựa chọn bạn đưa ra mỗi ngày. Sự tách biệt cảm xúc cũng là chìa khóa để bạn sống một cuộc đời rộng lớn hơn, vượt ra ngoài những mối quan hệ cá nhân. Khi bạn không còn bị chi phối bởi cảm xúc của người khác, bạn trở thành người dẫn dắt thay vì người phản ứng. Trong công việc, bạn là người đưa ra quyết định với sự rõ ràng và tự tin. Trong tình bạn, bạn là người mang lại giá trị thay vì tìm kiếm sự xác nhận. Trong mọi khía cạnh của cuộc sống, bạn là người đứng vững, bất kể thế giới xung quanh có thay đổi thế nào. Và chính sự kiên định ấy khiến bạn trở thành một người đàn ông không chỉ mạnh mẽ, mà còn đáng kính. Khi bạn làm chủ sự tách biệt cảm xúc, bạn không chỉ vượt qua một người phụ nữ hay một mối quan hệ. Bạn vượt qua chính mình, phiên bản cũ của bạn, người từng sống để tìm kiếm sự công nhận, người từng để cảm xúc chi phối mọi quyết định. Bạn trở thành một người đàn ông sống vì chính mình, với một tâm trí không thể bị lay chuyển và một trái tim không thể bị thao túng. Và khi cô ấy nhận ra điều này, khi cô ấy thấy rằng bạn đã trở thành một người mà cô ấy không thể chạm tới, cô ấy sẽ phải đối mặt với một thực tế khắc nghiệt, rằng cô ấy đã đánh mất không chỉ bạn, mà cả phiên bản tốt nhất của bạn, phiên bản mà cô ấy không bao giờ có cơ hội biết đến. Sự tách biệt cảm xúc, vì thế, không chỉ là một kỹ năng, mà là một cách sống. Nó là lời tuyên ngôn rằng bạn là chủ nhân của cuộc đời mình, rằng bạn không cần bất kỳ ai để cảm thấy trọn vẹn. Khi bạn sống với sự tách biệt cảm xúc, bạn không chỉ khiến cô ấy phải suy ngẫm lại, mà còn khiến cả thế giới nhìn bạn bằng một ánh mắt khác. Bạn trở thành người đàn ông mà mọi người tôn trọng, không phải vì bạn tìm kiếm sự tôn trọng, mà vì bạn không cần nó. Và đó, hơn bất kỳ chiến thắng nào, là dấu hiệu của một cuộc đời tự chủ và ý nghĩa. Sức mạnh thực sự nằm ở việc làm chủ cảm xúc, sống không phụ thuộc vào sự công nhận. Bạn đã học cách im lặng, tách biệt cảm xúc và trở thành người đàn ông bất khả xâm phạm. Hãy đăng ký kênh Bản lĩnh Khắc Kỷ để tiếp tục hành trình rèn giũa tâm trí. Bình luận ngay "tôi không thể bị chạm tới" để khẳng định bản lĩnh của bạn. Giải thưởng lớn nhất không phải sự chú ý của cô ấy, mà là phiên bản mạnh mẽ nhất của chính bạn. Hành động ngay, vì bạn xứng đáng với một cuộc đời tự chủ.